Tại sao người phương Tây lại dùng dao và dĩa để ăn? Trong khi đó ở Việt Nam, Trung Quốc hay nhiều nước châu Á, chúng ta quen với đôi đũa. Thì ở châu Âu, Mỹ hay Úc, dao và dĩa lại là bộ đôi quyền lực ở trên bàn ăn. Nếu bạn bước vào một nhà hàng phương Tây hoặc ăn các món Tây như là bít tết hoặc mì Ý, trên bàn thay vì đôi đũa thân thuộc, bạn thấy một con dao sáng bóng và một chiếc dĩa với những chiếc răng nhỏ xinh. Bạn sẽ cầm dao cắt một miếng thịt rồi dùng dĩa đưa lên miệng. Động tác này dường như quá tự nhiên với người phương Tây. Nhưng nếu bạn lớn lên ở Việt Nam, Nhật Bản hay Hàn Quốc, có thể bạn sẽ nghĩ sao không dùng đũa cho tiện, hay thậm chí dùng tay cho nhanh đối với người Ấn Độ. Thực ra việc dùng dao và dĩa không chỉ là một thói quen ăn uống mà còn là một phần không thể tách rời của văn hóa phương Tây. Nhưng tại sao lại là bộ đôi này chứ không phải là những thứ khác? Để trả lời câu hỏi này, chúng ta phải quay ngược thời gian trở về những ngày đầu tiên của nền văn minh châu Âu, khi con dao còn là vũ khí và chiếc dĩa bị gọi là dụng cụ của quỷ. Hãy bắt đầu với con dao. Dao không chỉ là dụng cụ ăn uống mà còn là một trong những phát minh cổ xưa nhất của loài người. Từ thời kỳ đồ đá, con người đã dùng dao làm từ đá, xương hay là gỗ để săn bắn, cắt thịt và chuẩn bị thức ăn. Ở châu Âu cổ đại, đặc biệt trong thời kỳ Hy Lạp và La Mã, dao không chỉ là dụng cụ mà còn là vũ khí cá nhân. Trong các bữa ăn thời đó, người ta thường mang theo con dao bên mình, vừa để cắt thức ăn và vừa để bảo vệ bản thân. Bạn có thể hình dung một bữa tiệc ở Rome cổ đại giống như một buổi ăn nhậu nhưng lại rất căng thẳng, nơi ai cũng kè con dao bên hông, sẵn sàng rút ra nếu có chuyện. Đến thời kỳ Trung Cổ, dao vẫn là một vật bất ly thân. Trong các bữa ăn, thực khách dùng dao để cắt thịt từ những miếng thịt lớn được đặt ở giữa bàn, rồi sau đó sẽ ăn bằng tay. Đúng vậy, vì thời đó chưa có dĩa và mọi người chủ yếu bốc thức ăn bằng tay hoặc dùng thìa cho những món súp. Nhưng có một vấn đề lớn. Dao thời Trung Cổ với tư cách là một vũ khí thường mài rất sắc, và trong những bữa tiệc đông người, đặc biệt là khi cơn say đã đến, những con dao này đôi khi trở thành vũ khí gây sát thương. Có những ghi chép lịch sử kể rằng trong những bữa tiệc ở châu Âu, chỉ cần một cuộc tranh cãi nhỏ về danh dự hay đất đai, con dao trên bàn ăn có thể dẫn đến một vụ ẩu đả, thậm chí là đi xa hơn nữa. Để giải quyết vấn đề này, vào thế kỷ thứ 16, một thay đổi quan trọng đã diễn ra. Vua Louis XIII của nước Pháp, một người rất ghét đánh nhau trên bàn ăn, đã ra lệnh rằng tất cả các con dao ăn phải có mũi tròn thay vì mũi nhọn. Ý tưởng là nếu dao không còn sắc nhọn, nó sẽ ít nguy hiểm hơn và mọi người có thể tập trung vào việc ăn uống thay vì tác động vật lý với nhau. Quy định này không chỉ làm giảm những vụ đánh nhau trong bữa ăn mà còn đánh dấu một bước ngoặt. Dao từ một vũ khí trở thành một dụng cụ ăn uống thực thụ. Từ đây, dao ăn bắt đầu được thiết kế tinh tế hơn với tay cầm bằng bạc, bằng ngà hay thậm chí là khảm ngọc trai. Chúng không chỉ là dụng cụ mà còn là biểu tượng của sự giàu có và văn minh. Bây giờ, hãy chuyển sang chiếc dĩa. Nếu dao có lịch sử hàng nghìn năm thì dĩa lại là một tân binh. Trước thế kỷ thứ 10, dĩa hầu như không tồn tại ở châu Âu. Người dân thời Trung Cổ chủ yếu dùng dao, thìa hoặc dùng luôn tay để ăn. Thức ăn thường được cắt sẵn hoặc bốc bằng tay và các món súp, cháo thì dùng thìa. Nhưng khoảng thế kỷ 11, một thứ kỳ lạ bắt đầu xuất hiện ở châu Âu. Nó đến từ vùng đất mà ngày nay chính là Thổ Nhĩ Kỳ. Ở thời đó, giới quý tộc đã sử dụng một dụng cụ gọi là fuka, một chiếc dĩa với hai chấu nhỏ dùng để đâm thức ăn như thịt hoặc là trái cây. Năm 1004, một sự kiện lịch sử đã thay đổi tất cả. Công chúa Maria kết hôn với một hoàng tử ở Venice, nước Ý. Trong tiệc cưới, cô đã gây sốc khi dùng một chiếc dĩa vàng để ăn thay vì bốc tay như mọi người. Người dân thời đó hoàn toàn bàng hoàng. Họ gọi chiếc dĩa là dụng cụ của quỷ và cho rằng nó thể hiện sự kiêu căng, xa xỉ và không tự nhiên. Thậm chí giáo hội Công giáo còn lên án việc dùng dĩa, tuyên bố rằng nó đi ngược với cách ăn uống do Chúa ban, tức là dùng tay. Một số linh mục còn cho rằng việc dùng dĩa là tội lỗi vì nó thể hiện sự kiêu ngạo trước tạo hóa. Nhưng câu chuyện không dừng lại ở đó. Công chúa Maria qua đời vài năm sau và nhiều người thời đó tin rằng cái chết của cô là lời nguyền vì cô dám dùng dĩa. Nghe thì buồn cười, nhưng nó cho thấy chiếc dĩa đã gặp phải sự phản đối dữ dội như thế nào. Tuy nhiên bất chấp những lời chỉ trích, chiếc dĩa đã dần trở nên phổ biến ở Ý, đặc biệt trong giới quý tộc ở Florence và Venice vào thế kỷ 14. Họ dùng dĩa không chỉ để ăn mà còn thể hiện sự giàu có và tinh tế. Một chiếc dĩa bạc thời đó có thể đắt hơn cả một con ngựa. Đến thế kỷ 16, những cuộc hôn nhân giữa Hoàng gia Pháp và Italia đã thay đổi số phận của chiếc dĩa. Phong cách ăn uống Italia đến Pháp và chiếc dĩa nhanh chóng trở thành một mốt trong hoàng gia. Từ Pháp nó lan sang Anh, Đức và các nước khác.
Đến thế kỷ 17, dĩa không còn là món đồ xa xỉ mà trở thành dụng cụ phổ biến trong các gia đình trung lưu. Thiết kế của dĩa cũng thay đổi, từ 2 chấu nhỏ nó cải tiến thành 3 hoặc 4 chấu, giúp dễ dàng đâm và giữ thức ăn hơn. Vậy, tại sao dao dĩa lại trở thành bộ đôi chủ đạo ở phương Tây thay vì đũa, thìa hay những dụng cụ khác? Thì nó có một số lý do chính như sau. Lý do đầu tiên liên quan đến việc là người phương Tây ăn cái gì và người phương Đông ăn cái gì. Không giống với châu Á, nơi gạo, rau và các món xào là chủ đạo, ẩm thực phương Tây thời Trung Cổ và Phục Hưng xoay quanh thịt. Những món như là bò nướng, lợn quay, cừu nướng, thậm chí là cả con lợn rừng thường được phục vụ thành miếng lớn, đôi khi là nguyên con đặt giữa bàn. Và để xử lý một miếng thịt to như vậy, bạn cần một con dao thật sắc để cắt và một chiếc dĩa để giữ sự ổn định. Đũa dù rất tiện lợi cho những món ăn nhỏ như là rau hay là cơm, lại không phù hợp để cắt những miếng thịt dày. Thậm chí trong các bữa tiệc hoàng gia, việc cắt thịt ngay tại bàn còn là một nghi thức thể hiện kỹ năng và sự khéo léo của thực khách. Thứ hai, đó là sự phát triển của văn hóa quý tộc. Vào thế kỷ 17-18, châu Âu chứng kiến sự ra đời của nghi thức ở trên bàn ăn. Giới quý tộc muốn phân biệt mình với tầng lớp lao động nên họ phát triển các quy tắc ăn uống rất phức tạp. Dao và dĩa với cách sử dụng đòi hỏi kỹ năng trở thành biểu tượng của sự thanh lịch. Ví dụ ở Anh, cách cầm dao và dĩa bằng tay được quy định rõ ràng. Bạn phải cắt miếng thịt thành những miếng nhỏ, dùng dĩa để đưa lên miệng và tuyệt đối không được dùng tay, trừ một số món như là bánh mì. Ai không làm đúng có thể bị coi là thiếu văn hóa hoặc quê mùa. Thậm chí ở Pháp có những cuốn sách hướng dẫn cách dùng dao dĩa được xuất bản, giống như cẩm nang trở thành quý tộc vậy. Châu Âu cũng có truyền thống lâu đời về luyện kim và chế tác kim loại. Từ thế kỷ 15, những thợ rèn đã tạo ra những con dao và dĩa tinh xảo với tay cầm bằng bạc, vàng, sứ hoặc thậm chí là khảm đá quý. Những bộ dao dĩa này không chỉ là dụng cụ đồ ăn mà còn là một tác phẩm nghệ thuật được giới thượng lưu săn lùng. Một bộ dao dĩa bạc thời Phục Hưng có thể có giá trị tương đương với một ngôi nhà. Điều này khiến dao và dĩa trở thành biểu tượng của sự giàu có. Khác với đũa ở châu Á, vốn thường được làm từ tre, gỗ, những vật liệu đơn giản và dễ tiếp cận hơn. Rồi khi những đế quốc châu Âu như là Anh, Pháp, Tây Ban Nha mở rộng thuộc địa của mình, họ mang theo văn hóa dùng dao và dĩa đến Mỹ, đến Úc, đến Nam Phi, đến một phần của châu Á. Ví dụ ở Mỹ, các cửa hàng đầu tiên ở New York đều phục vụ theo phong cách châu Âu với dao và dĩa là chuẩn mực. Một lý do ít được nhắc đến nhưng rất quan trọng đó là quan niệm về sự vệ sinh và sạch sẽ ở châu Âu. Vào thời kỳ Trung Cổ, ăn bằng tay là chuyện bình thường và lúc đó thì cũng chỉ có dao chứ chưa có dĩa. Nhưng đến thời kỳ Phục Hưng, giới quý tộc bắt đầu coi việc bốc tay là thô tục và bẩn thỉu. Dĩa với khả năng đâm thức ăn mà không cần chạm tay được xem là một cách ăn uống văn minh hơn. Để các bạn có cái nhìn rõ hơn, hãy so sánh dao và dĩa với đũa, dụng cụ ăn uống chủ đạo ở châu Á. Đũa xuất hiện ở Trung Quốc khoảng 1.200 năm trước công nguyên, sớm hơn rất nhiều so với dĩa ở châu Âu. Đũa được phát minh để phù hợp với ẩm thực châu Á, nơi những món ăn thường được cắt nhỏ trước khi nấu, như là xào, hấp, luộc hoặc là rán. Với đũa, bạn có thể dễ dàng gắp rau, cơm, gắp những miếng thịt nhỏ hay thậm chí là gắp cả một hạt đậu mà không cần phải cắt thêm. Đũa cũng rất linh hoạt, bạn có thể dùng nó để gắp, để trộn, thậm chí là để đánh trứng. Một khác biệt nữa là trong văn hóa châu Á, việc chia sẻ thức ăn từ một đĩa chung rất phổ biến và đũa thì làm rất tốt điều này. Bạn có thể gắp miếng thịt từ một đĩa cho cả gia đình mà không làm lộn xộn. Trong khi đó ở phương Tây, mỗi người thường có đĩa riêng và dao dĩa giúp xử lý phần ăn của từng người một cách gọn gàng. Thú vị hơn, đã có những cuộc giao thoa giữa hai nền văn hóa. Ví dụ vào thế kỷ 19, khi những nhà truyền giáo và thương nhân châu Âu đến Trung Quốc, nhiều người đã thử dùng đũa và cảm thấy rất khó chịu. Những nhà truyền giáo từng viết như thế này: đũa là một dụng cụ kỳ lạ, đòi hỏi sự kiên nhẫn mà tôi không có. Ngược lại, người Trung Quốc nhìn cách người phương Tây dùng dao dĩa và nghĩ rằng nó phức tạp hóa một cách không cần thiết. Một số người còn gọi dao dĩa là vũ khí trên bàn ăn. Những khác biệt này cho thấy dụng cụ ăn uống không chỉ là dụng cụ bình thường mà còn phản ánh văn hóa, lối sống và cả cách nhìn nhận thế giới. Và để làm video thêm phần hấp dẫn, sẽ có một vài câu chuyện bên lề liên quan đến dao dĩa mà có thể các bạn chưa từng nghe. Bạn có biết rằng trong Thế chiến thứ nhất, nhiều binh sĩ Anh và Pháp mang theo dao dĩa cá nhân trong ba lô của họ. Những bộ dao dĩa nhỏ gọn này không chỉ dùng để ăn mà còn dùng để đào hầm khi cần thiết hoặc là mở hộp đồ ăn. Điều này cho thấy dao dĩa không chỉ là dụng cụ ăn uống mà còn là vật dụng đa năng trong cuộc sống. Dao dĩa cũng có sự phân biệt đẳng cấp. Vào thế kỷ 18 ở Anh, số lượng chấu trên dĩa là biểu tượng của giai cấp. Giới quý tộc sẽ dùng dĩa 4 chấu, trong khi tầng lớp trung lưu chỉ dùng dĩa 3 chấu.
Còn nhà bạn, bạn đang dùng dĩa mấy chấu? Bạn có thể đi kiểm tra ngay bây giờ. Dao dĩa cũng đã đi vào vũ trụ. Trong các sứ mệnh không gian của NASA, dao và dĩa cũng được thiết kế đặc biệt để ăn trong môi trường không trọng lực. Chúng có một phần nam châm để dính vào bàn ăn, tránh bay lơ lửng trong tàu vũ trụ. Ai mà ngờ được, dao dĩa cũng có ngày chinh phục vũ trụ phải không nào? Hay công nghệ hiện đại cũng mang đến những cải tiến thú vị. Ở một số nơi như Mỹ, có những chiếc dĩa thông minh được tích hợp cảm biến để đo lượng thức ăn, giúp người kiểm soát chế độ ăn kiêng hoặc theo dõi dinh dưỡng. Ngày nay, dao dĩa vẫn là biểu tượng của văn hóa ăn uống phương Tây, nhưng chúng cũng đang thay đổi để thích nghi với thời đại. Với sự giao thoa văn hóa, nhiều nhà hàng ở châu Âu và Mỹ bắt đầu phục vụ những món ăn châu Á và đũa xuất hiện ngày càng nhiều. Ngược lại, ở Nhật, ở Hàn, ở Trung Quốc, ở Việt Nam, dao dĩa cũng trở nên phổ biến trong các nhà hàng phương Tây. Nhưng không phải ai cũng trung thành với dao và dĩa. Ở một số nước châu Phi, Nam Á hay Trung Đông, nhiều người vẫn thích ăn bằng tay vì họ cho rằng nó giúp cảm nhận thức ăn tốt hơn và tạo ra sự kết nối với văn hóa truyền thống, và nó cũng liên quan đến cả những yếu tố về mặt tôn giáo nữa. Và ngay cả ở phương Tây, những món như là pizza, hamburger hay khoai tây chiên cũng thường được ăn bằng tay. Điều này cho thấy, dù dao dĩa có lịch sử lâu đời, chúng không phải là bất khả chiến bại trên bàn ăn phương Tây. Trong một thế giới ngày càng đa dạng, chúng ta đang chứng kiến sự sống chung của nhiều phong cách ăn uống khác nhau. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.